Chào các bạn, để tiến hành setup Outlook thì chúng ta sẽ download Outlook cho iPhone, sau đó vào ứng dụng mở Outlook lên. Ở đây Outlook đã có tài khoản sẵn cho nên chúng ta đi vào phần setting để add new email. Rồi, add new account thì đầu tiên chúng ta ở email address chúng ta sẽ đánh vào địa chỉ mail chúng ta muốn add. À, Sau đó là chúng ta chọn add account. Bước tiếp theo chúng ta sẽ điền các thông tin về email. Đầu tiên là phần display name, các bạn có thể chọn vào tên mình. À, để khi mà gửi mail thì người nhận người ta sẽ thấy được cái phần display. Name là tên chúng ta một cách chuyên nghiệp hơn. Thay vì là cái mặc định thì nó sẽ là cái địa chỉ mail. Rồi chúng ta điền vào phần display name. Description thì có nghĩa chúng ta chọn có tên gọi nhớ trong, vì có nhiều tài khoản email trong Outlook cho nên chúng ta chọn cái description để chúng ta biết đây là địa chỉ mail nào. À, IMAP incoming server thì chúng ta điền cái mail server, địa chỉ mail server ha. Port thì chúng ta sẽ chọn là port 993 và phần security chúng ta sẽ chọn là SSL. À, IMAP username thì chính là địa chỉ mail của chúng ta. Nếu chúng ta đánh vào password của email vào ở phần IMAP password. À, Tiếp đến phần SMTP outgoing mail server thì cái này cũng là cái địa chỉ thông thường nó là địa chỉ mail server cho nên chúng ta cũng điền vào cái địa chỉ mail server mà chúng ta được cung cấp. Về SMTP port thì chúng ta sẽ chọn là port 65 465, bởi vì và chúng ta dùng port security là SSL cho nên phần này cho nó mã hóa nhưng mà an toàn và cho địa chỉ mail của chúng ta. À, SMTP password thì chúng ta đánh tiếp là cái địa chỉ mail của email ha. Còn SMTP username thì chính là cái địa chỉ mail. Rồi sau khi nhập xong thì chúng ta sẽ chọn vào sign in. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành cái việc cấu hình. Chọn save và password để nó lưu lại trong phần Outlook, khi mở ra nó không hỏi nữa. Vậy là chúng ta đã xong. Khi check email thì chúng ta chọn cái profile chúng ta vừa tạo. À, nếu video hữu ích các bạn giúp mình like, share để nội dung được lan tỏa đến nhiều người hơn.